Cái mà cà suối nó nấu chuối nó hơi ngon, quay một tí. Đừng chửi nhá. Em nhìn định ghen rồi. Cá suối nấu chuối. Cái dây này nó tôi thấy ngọt lắm này. Nó cũng ngon. Ngọt cái này là ngọt cái chuối hay là ngọt gì? Cá chuối ăn rồi này. Cá suối nấu chuối. Có là cái chắc. Mình chơi hà lịp. Đấy cúc đấy, chơi luôn. Mình biển ạ, ngon thế. Từ ạ, đến đâu, đến đâu rồi. Cái đến nữa, đến vòng đấy. Đến vòng đấy. Quay lên tụi con kìa. Đến đâu. Quay nhanh mà. Đến vòng này nữa, để một lúc. Thì lúc này, từ lúc này khởi động từ đây đi là nghỉ là bạn lại đi một người. Thì thằng khởi động cũng bị tốt luôn rồi. Từ từ em ấy nhá. Đi hết rượu này còn chưa hết mồi lại khó à. Em phải ăn trước. Còn cá không nè. Toàn thích ăn chuối là thế nào. Ăn suối nấu chuối. Ngon luôn. Dạ. Hút. Cho cái kia. Cho tí rượu. Có gì nữa. Húp luôn. Cá suối nấu chuối. Sao nó hợp thế này? Thế ngọt thật. Nhưng mà riêng cái củ chuối này cũng ngọt rồi. Đây cho tí rượu nó thơm lắm. Bạn có rượu không? Mình có rượu đấy. Cạn nhá. Cạn này này, cạn nhá này. Cạn này. Mình thích ăn chuối thôi. Hà Lịp. Ngon tuyệt đỉnh.
nó chỉ nên ra tàn chi nó không chúa với chứ. Chỉ là lại đi lão. Cá xuôi nấu chuối. Ngon tuyệt đỉnh. Màu đen. Đây những chuối rồi.